Ba ơi, mẹ mua nén về rồi kìa. Bà làm gì vậy ba? Là để kho gà đây mà. Ồ, ngon quá. Được rồi, để ba vào bếp nào. Hello mọi người, lại là Món Ngon Ba Nấu TV đây. Hôm nay chia sẻ đến mọi người một món tiếp theo, đó là gà kho nén. Đây cũng là một món kho cũng rất đơn giản, tuy nhiên không kém phần thơm ngon và bổ dưỡng. Quá trình theo dõi mọi người hãy vui vẻ và tương tác cũng như bình luận để trao đổi cùng Món Ngon Ba Nấu, để cuộc gặp của chúng ta đầy thú vị hơn nha. Xin cảm ơn mọi người. Bắt đầu thôi nào. Hôm nay mình kho với nửa con gà và nửa lon nén nha, với một số gia vị thông dụng. Trước khi mua gà về, các bạn làm sạch, chặt nhỏ và rửa để ráo. Sau đó chúng ta ướp gà với một số gia vị như 2 củ hành tím băm. Đối với nén, các bạn ướp 1/3 là vừa, số còn lại chúng ta để phi cho thơm nhé. Về gia vị, các bạn có thể sử dụng như 1 muỗng muối, 1 muỗng đường, 1 muỗng hạt nêm, 1 muỗng bột ngọt, và ít ớt bột. Thì tùy vào nấu cho đối tượng, chẳng hạn như trẻ con thì mình nấu ít ớt. Đối với người lớn thì chúng ta có thể thêm ớt cho cay cho ngon. Và 1 muỗng nước màu đường. Nước màu đường mình cũng đã có video chia sẻ, rất đơn giản và cũng tốt. Các bạn có thể tham khảo. Sau đó các bạn trộn đều, cho ngấm gia vị. Lúc này chúng ta chưa cho dầu vào. Lát nữa chúng ta có thể cho thêm 1 muỗng dầu. Chúng ta trộn đều cho nó thấm đều tất cả gia vị. Như vậy thì lát thịt mới thơm ngon. Sau khi cơ bản mỗi người đã ướp đều, chúng ta để sang bên. Và giai đoạn này chúng ta bắt đầu làm một tô nước. Mục đích tô nước này thì để chúng ta đổ vào kho sau này, gồm 2 muỗng đường. Thay vì chúng ta nêm thẳng vào trong gà thì chúng ta làm sẵn như thế này để đổ vào và nó đều hơn. 1 muỗng muối, 2 muỗng hạt nêm, 1 muỗng mì chính, nước mắm thì chúng ta có thể cho 2 muỗng. Tùy vào cái lượng ăn, khẩu vị các bạn, mặn hoặc ngọt hoặc lạt thì chúng ta có thể điều chỉnh cho phù hợp. Sau đó các bạn đổ nước vào và hòa gia vị cho tan. Để màu gà được đẹp, chúng ta có thể nêm thêm 1 muỗng nước màu đường. Như vậy cũng đã ok. Rồi bây giờ mọi người có thể cho thêm 1 muỗng dầu vào trong gà và tiếp tục trộn đều. Mục đích cho dầu vào sau cũng nhằm hạn chế nó kéo gia vị và không thấm được trong gà, đồng thời cũng bảo vệ độ ẩm cho gà và bảo vệ gia vị.
Sau khi chúng ta trộn lại với nhau rồi để ướp trong tầm thêm 10 phút nữa. Sau khi gà đã ướp xong, công đoạn lúc này chúng ta bắt đầu kho gà. Đầu tiên mỗi người bắt chảo lên cho nóng. Khi chảo đã nóng, chúng ta cho dầu vào. Cũng tùy vào con gà, có con gà mỡ và con gà ít mỡ. Nếu gà nhiều mỡ, các bạn nên sử dụng ít dầu thôi. Mục đích dầu cũng để chúng ta phi nén cho thơm lên, đồng thời cũng đảo sơ qua gà cho cứng lại và thơm ngon thấm đều. Khi dầu đã nóng, mọi người hãy đổ nén vào và phi vàng lên. Khi nào nén vàng và thơm lên là được. Cách bảo quản nén, các bạn có thể để bên ngoài. Trường hợp các bạn sợ hư, để lâu, các bạn có thể rửa sạch, để ráo và cho vào ngăn đông. Khi lấy ra chúng ta giã cũng rất chi là giòn. Khi nén đã vàng, các bạn đổ gà vào và tiếp tục đảo cho gà thấm gia vị cũng như xen thịt lại. Chúng ta để một lát cho chín bên mặt dưới, sau đấy chúng ta đảo. Việc này chúng ta cũng phải thường xuyên. Muốn gà được ngon thì chúng ta phải chịu khó đảo đều cho thấm đều gia vị, đồng thời cũng xen gà đều. Gà này cũng hơi có mỡ thì chắc chắn nước sẽ ra. Đấy, các bạn thấy bây giờ cơ bản nước cũng đã ra. Và chúng ta tiếp tục đảo. Khi thịt xen lại như thế này là cơ bản. Rồi, như vậy, rồi ok. Lúc này các bạn đổ nước vào và tiếp tục kho. Khi đổ nước xong, chúng ta cho lớn lửa nhằm mục đích nước sôi trở lại. Khi nước đã sôi được 1 phút, mọi người có thể đảo gà, trộn gà cho đều. Sau đấy sữa cho ngập hết trên mặt nước. Và lúc này có thể dùng nắp đậy lại, đồng thời cho nhỏ lửa và tiếp tục để rim và kho. Cứ như vậy, giai đoạn này các bạn theo dõi tầm vài phút thì mọi người dỡ nắp ra và đảo gà. Nước càng cạn thì chúng ta thường xuyên đảo gà, vì lúc này gà cần thấm đều nên chúng ta đảo đến khi cơ bản rẹt lại. Như bây giờ cơ bản đã hoàn chỉnh. Mọi người thấy gà lên màu rất đẹp và cũng bắt đầu thơm, mùi nén nó bay lên cực kỳ thơm. Đấy, như vậy là cơ bản đã hoàn chỉnh. Bây giờ mọi người có thể rắc thêm 1 muỗng tiêu và trộn đều cho thơm. Như vậy là cũng đã hoàn chỉnh rồi.
Bây giờ bày lên đĩa và rắc rau vào là xong. Đấy, như vậy là rất đẹp rồi. Đó, trong đĩa gà rất đẹp và rất hấp dẫn. Như vậy vừa rồi cũng đã chia sẻ đến mọi người món gà kho nén theo một cách cũng cực kỳ đơn giản và dễ làm, cực kỳ thơm ngon bổ dưỡng. Mọi người thấy hữu ích, đừng quên để lại một like. Xin cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.